Kính chào quý Phật tử và các bạn hữu duyên. Cảm ơn mọi người đã dành thời gian quý báu để lắng nghe bài giảng hôm nay. Chủ đề mà chúng ta sẽ cùng tìm hiểu chính là Quy Sơn Cảnh Sách, một tác phẩm đầy sâu sắc của Thiền sư Quy Sơn Linh Hữu. Như một tiếng chuông cảnh tỉnh, nhắc nhở chúng ta về giá trị của thân người, sự vô thường của cuộc đời và ý nghĩa của tu tập. Các bạn thân mến, cuộc sống hiện đại ngày nay khiến chúng ta dễ bị cuốn vào vòng xoáy của công việc, lo toan, thậm chí cả những cám dỗ từ danh lợi, vật chất. Có bao giờ bạn tự hỏi, cuộc đời mình thật sự có ý nghĩa gì không? Mỗi ngày trôi qua, mình có đang sống đúng với mục đích cao đẹp của kiếp người không? Quy Sơn Cảnh Sách chính là chiếc gương phản chiếu, giúp ta nhìn lại chính mình, tỉnh thức khỏi những mê lầm và quay về với con đường chân thật. Nếu bạn cảm thấy những lời chia sẻ này hữu ích, hãy cùng tôi lan tỏa thông điệp này đến nhiều người hơn bằng cách nhấn nút thích, like, chia sẻ video và đặc biệt là đăng ký kênh Sống Vui Mỗi Ngày. Mỗi lần bạn nhấn nút đăng ký, không chỉ giúp tôi có thêm động lực để tiếp tục lan tỏa Phật Pháp, mà còn giúp chính bạn không bỏ lỡ những bài giảng giá trị tiếp theo. Hãy để lại suy nghĩ của bạn trong phần bình luận bên dưới. Tôi rất mong nhận được sự đồng hành và chia sẻ từ quý vị. Bây giờ, chúng ta hãy cùng đi sâu vào từng lời dạy trong tác phẩm này để chiêm nghiệm và áp dụng vào cuộc sống. Nam Mô A Di Đà Phật. Thiền sư Quy Sơn đã nói, thân người khó được, như rùa mù gặp bọng cây nổi trên biển cả. Câu nói này gợi cho chúng ta hình ảnh một con rùa mù đang bơi giữa đại dương bao la. Một ngày nọ, nó tình cờ đưa đầu vào đúng một bọng cây đang trôi giạt. Cơ hội để việc này xảy ra là vô cùng hiếm hoi, cũng như cơ hội được sinh ra làm người. Nhưng tại sao thân người lại quý báu đến thế? Hãy cùng đi sâu phân tích. 1. Thân người là điều kiện lý tưởng để giác ngộ. Trong vô số loài chúng sinh từ địa ngục, ngạ quỷ, súc sinh, cho đến các loài cõi trời, thân người là nơi duy nhất hội tụ đủ điều kiện để tu tập và giác ngộ. Sức mạnh của ý thức và sự lựa chọn. Khác với loài súc sinh bị chi phối hoàn toàn bởi bản năng, hay các chúng sinh ở cõi trời sống trong hưởng thụ mà quên tu tập, con người có ý thức rõ ràng về thiện ác, đúng sai. Chúng ta có khả năng tự chọn cho mình con đường hướng thượng. Sự cân bằng giữa khổ và vui. Con người không quá khổ như địa ngục hay ngạ quỷ, nhưng cũng không quá sung sướng như cõi trời. Chính sự cân bằng này giúp chúng ta dễ dàng quán chiếu và nhận ra bản chất của khổ đau, từ đó phát khởi tâm cầu giải thoát. Vậy mà, dù quý báu là thế, chúng ta lại thường không trân trọng thân người. Thay vì dùng nó để tu tập và làm lợi ích cho cuộc đời, ta lại lãng phí trong những thú vui tạm bợ, chạy theo danh lợi, quyền thế. 2. Thân người là tạm bợ, đời sống là vô thường. Quy Sơn dạy, thân tứ đại giả hợp, rồi sẽ tan rã, sống chết chỉ trong hơi thở. Hãy tự nhìn lại thân thể mình. Chúng ta thường nghĩ đây là của mình, nhưng thực chất thân này chỉ là sự kết hợp tạm thời của 4 yếu tố đất, nước, gió, lửa. Khi một trong 4 yếu tố này mất cân bằng, thân này sẽ tan rã. Cuộc sống vô thường hơn chúng ta tưởng. Một ngày trôi qua là một ngày gần hơn với cái chết. Hãy nghĩ đến người thân, bạn bè, đồng nghiệp của bạn, có ai đã ra đi mà bạn không ngờ tới không? Những mất mát ấy nhắc chúng ta rằng cuộc đời là mong manh, không ai biết trước được ngày mai. 3. Bài học từ vô thường, trân trọng thời gian. Chính vì cuộc đời ngắn ngủi, nên mỗi ngày còn sống là một cơ hội quý giá mà ta không nên lãng phí. Nhưng thực tế, chúng ta đang sử dụng thời gian của mình như thế nào? Có phải ta đang để ngày tháng trôi qua trong những thú vui vô bổ? Hay ta đang dành quá nhiều thời gian cho sự ganh đua, giận hờn và tham cầu? Hãy nhìn lại bản thân. Bạn dành bao nhiêu thời gian cho việc trau dồi trí tuệ, phát triển lòng từ bi? Và bạn đã dành bao nhiêu thời gian để suy nghĩ, lo lắng về những điều sẽ chẳng mang lại giá trị lâu dài? Quy Sơn nhắc nhở. Đời người như mộng, như sương, như bọt nước. Hãy tỉnh thức trước khi quá muộn. 4. Làm thế nào để sống tỉnh thức? Sống tỉnh thức là biết trân trọng từng phút giây hiện tại và sử dụng nó một cách ý nghĩa. Dưới đây là những gợi ý thực tế. Thực hành chánh niệm, dành thời gian mỗi ngày để tĩnh lặng, quán chiếu về sự vô thường và giá trị của thân người.
Điều này sẽ giúp bạn không phung phí thời gian vào những điều không đáng. Làm việc thiện, dùng thân, khẩu, ý để tạo nghiệp lành. Hãy làm những việc mang lại lợi ích cho người khác, từ việc nhỏ như giúp đỡ ai đó đến việc lớn như phụng sự xã hội. Buông bỏ sự dính mắc, nhận ra rằng tài sản, danh vọng hay thậm chí là cơ thể này đều không thuộc về ta mãi mãi. Buông bỏ sự dính mắc sẽ giúp tâm bạn được tự tại hơn. 5. Kết nối với cuộc sống hiện tại. Các bạn thân mến, khi chúng ta ý thức được rằng thân người khó được và đời sống vô thường, chúng ta sẽ trân trọng từng phút giây. Hãy nhớ rằng bạn đang sống, và điều đó có nghĩa là bạn còn cơ hội để thay đổi, để làm những điều tốt đẹp. Hãy bắt đầu từ hôm nay, từ chính giây phút này. Dành thời gian cho những việc ý nghĩa, cho người thân yêu, và cho sự phát triển tâm linh của chính mình. Kêu gọi khán giả tương tác. Hãy cùng để lại bình luận. Điều gì trong bài giảng này khiến bạn suy ngẫm nhất? Bạn sẽ làm gì để tận dụng tốt hơn thời gian và thân người quý báu này? Thiền sư Quy Sơn dạy rằng, nhân quả như bóng với hình, không thể sai khác. Nhân quả và nghiệp báo là những nguyên tắc vận hành bất biến của vũ trụ. Mọi hành động, lời nói và ý nghĩ của chúng ta đều gieo một hạt giống vào mảnh đất của nhân quả, và hạt giống ấy, sớm hay muộn, sẽ đơm hoa kết trái. Nhưng mấy ai trong chúng ta thực sự hiểu rõ và sống đúng với quy luật này? Hãy cùng phân tích sâu sắc ý nghĩa của nhân quả và nghiệp báo để hiểu tại sao nó không chỉ là một triết lý mà còn là bài học sống động trong cuộc đời. 1. Nhân quả là gì? Trong Phật giáo, nhân là hạt giống mà ta gieo qua hành động, lời nói hoặc ý nghĩ. Quả là kết quả ta gặt hái từ những hạt giống ấy. Nhân quả không phải là một hình phạt hay phần thưởng do một đấng siêu nhiên ban phát, mà là sự vận hành tự nhiên của các nguyên lý, nhân nào thì quả nấy. Ví dụ, nếu bạn thường xuyên giúp đỡ người khác, bạn sẽ nhận lại sự yêu thương và giúp đỡ. Nếu bạn làm tổn thương người khác, sớm muộn gì bạn cũng sẽ gánh chịu nỗi đau tương tự. Nhân quả vận hành trong mọi khoảnh khắc của đời sống. Ngay cả những việc nhỏ như một lời nói không thiện ý, một suy nghĩ tham lam, hay một hành động ích kỷ đều để lại dấu ấn trong nghiệp của chúng ta. 2. Nghiệp báo là gì? Nghiệp là kết quả tích lũy từ những hành động trong quá khứ. Nó không phải là số phận bất biến, mà là hệ quả của những gì ta đã làm và đang làm. Nghiệp có 3 loại. Thân nghiệp, những hành động ta thực hiện bằng cơ thể. Khẩu nghiệp, những lời nói ta thốt ra. Ý nghiệp, những suy nghĩ trong tâm trí. Nghiệp báo không chỉ giới hạn trong một đời, mà nó kéo dài qua nhiều kiếp sống, nối tiếp nhau như dòng sông chảy mãi. Vì vậy, những gì chúng ta đang trải qua hôm nay có thể là kết quả của những nghiệp ta đã tạo trong quá khứ, và những gì ta làm hôm nay sẽ định hình tương lai. 3. Nhân quả không sai lệch suy ngẫm thực tế. Hãy nhìn xung quanh cuộc sống. Có những người sinh ra trong gia đình giàu có, sung túc, nhưng họ lại không hạnh phúc, luôn lo âu và bất an. Ngược lại, có những người sống trong hoàn cảnh khó khăn, nhưng họ lại tràn đầy niềm vui và sự mãn nguyện. Tại sao lại có sự khác biệt ấy? Đó chính là sự chi phối của nghiệp báo. Những bài học thực tế về nhân quả. Đức Phật Câu Na Hàm, một trong các vị Phật quá khứ, trong một kiếp trước, Ngài đã cúng dường một chiếc bánh gạo với tâm chân thành cho một vị Phật. Và quả báo tốt lành từ hành động đó đã giúp Ngài tích lũy công đức để trở thành một vị Phật trong tương lai. Câu chuyện ngọn đèn dầu của bà lão nghèo. Một bà lão nghèo dâng cúng một chút dầu nhỏ thắp đèn với lòng thành kính, nhưng ngọn đèn ấy sáng suốt đêm không tắt. Điều này chứng minh rằng nhân lành dù nhỏ nhưng nếu xuất phát từ tâm thiện, quả báo sẽ vô cùng lớn. 4. Làm sao để sống đúng với nhân quả? Hiểu nhân quả là một chuyện, sống đúng với nhân quả lại là chuyện khác. Thiền sư Quy Sơn nhắc nhở chúng ta phải luôn ý thức rằng nhân xấu dẫn đến quả khổ đau, nhân thiện lành dẫn đến quả an vui. Dưới đây là những điều chúng ta có thể áp dụng. Kiểm soát thân khẩu ý. Trước khi hành động, hãy tự hỏi, hành động này có gây hại cho ai không? Trước khi nói, hãy nghĩ, lời nói này có làm tổn thương ai không? Trước khi nghĩ, hãy suy xét, ý nghĩ này có làm tâm mình xấu đi không? Tích lũy nghiệp thiện.
Làm việc lành không chỉ là giúp đỡ người khác mà còn là giữ tâm an vui, bao dung và từ bi với tất cả mọi người. Hãy làm những việc thiện nhỏ nhất mỗi ngày, vì nước chảy đá mòn, nghiệp lành sẽ tích lũy qua từng hành động nhỏ bé. Buông bỏ sân hận và ganh ghét. Khi bạn nuôi dưỡng lòng sân hận, bạn đang tự tạo nghiệp xấu cho chính mình. Buông bỏ là cách tốt nhất để giải thoát. 5. Lời cảnh tỉnh từ Thiền sư. Thiền sư Quy Sơn nói: người trí biết sửa lỗi trước khi quả báo đến, kẻ ngu dại tiếp tục tạo nghiệp cho đến khi gặt quả khổ đau. Nhân quả không phải là lời đe dọa, mà là một lời cảnh tỉnh để chúng ta sống tỉnh thức hơn. Không ai thay đổi được quá khứ, nhưng mỗi người đều có khả năng làm chủ tương lai. 6. Kết nối với cuộc sống hiện tại. Bạn thân mến, khi hiểu rằng nhân quả là bất biến, chúng ta sẽ sống có trách nhiệm hơn với chính mình và với những người xung quanh. Hãy nhớ, mỗi hành động bạn làm hôm nay sẽ quyết định tương lai của bạn. Và nếu bạn muốn có một tương lai hạnh phúc, hãy bắt đầu gieo trồng những hạt giống thiện lành ngay từ bây giờ. Kêu gọi khán giả tương tác. Nếu bạn cảm thấy bài giảng này giúp bạn hiểu sâu hơn về nhân quả và nghiệp báo, hãy nhấn thích, like để ủng hộ kênh và lan tỏa thông điệp tốt đẹp này. Đừng quên đăng ký kênh Sống Vui Mỗi Ngày để tiếp tục nhận được những bài giảng về Phật Pháp và cách sống tỉnh thức. Hãy để lại bình luận bên dưới. Bạn đã từng trải nghiệm nhân quả như thế nào trong cuộc đời? Và bạn sẽ bắt đầu gieo trồng những hạt giống gì để cuộc sống của mình tốt đẹp hơn? Nam Mô A Di Đà Phật. Phần 3. Sự vô thường của tâm và vạn vật. Thiền sư Quy Sơn dạy: tâm như dòng nước, vạn vật như cát bụi, tất cả đều không bền vững. Câu này nhấn mạnh rằng không chỉ thân thể, mà ngay cả tâm thức và vạn pháp trong vũ trụ này đều vô thường. Tâm ta, dù khó nắm bắt và biến đổi nhanh chóng, vẫn bị chi phối bởi quy luật sinh trụ dị diệt. Và chính sự vô thường ấy là nguồn gốc của khổ đau nếu ta không nhận ra bản chất thật của nó. Hãy cùng phân tích sâu hơn về sự vô thường của tâm và vạn vật, cũng như cách nhận thức điều này giúp chúng ta sống bình an hơn. 1. Sự vô thường của tâm. Tâm thức con người luôn biến đổi, từ khoảnh khắc này sang khoảnh khắc khác. Những cảm xúc như vui, buồn, giận dữ, yêu thương, hận thù chúng đến rồi đi, không gì tồn tại mãi mãi. Những suy nghĩ, ước muốn hoặc quan điểm ngày hôm nay bạn nghĩ thế này, nhưng ngày mai có thể thay đổi hoàn toàn. Tâm vô thường không phải là điều tiêu cực, ngược lại, nó chính là cơ hội để chúng ta thay đổi, chuyển hóa bản thân. Nếu tâm giận hờn, ta có thể học cách tha thứ. Nếu tâm đau khổ, ta có thể tìm cách buông bỏ. Nếu tâm đang dính mắc, ta có thể quán chiếu để giải thoát. Nhưng vấn đề là, ta thường bám víu vào những trạng thái tâm, mong chúng kéo dài mãi, hoặc ngược lại, cố gắng loại bỏ những cảm xúc khó chịu. Chính sự bám víu và chối bỏ này là nguồn gốc của đau khổ. 2. Sự vô thường của vạn vật. Quy Sơn nhắc nhở rằng, vạn vật trong đời đều như sương mai, như bọt nước, như ánh chớp. Thế giới vật chất, ngay cả những thứ tưởng chừng kiên cố nhất, như núi non hay đại dương, cũng sẽ thay đổi qua thời gian. Nhà cửa, tài sản, hay bất kỳ vật chất nào mà ta dày công tích lũy cũng không thể đi theo ta mãi mãi. Các mối quan hệ, người thân yêu có thể rời xa, bạn bè có thể thay đổi, và chính bản thân ta cũng không thể mãi là một người như hiện tại. Những điều này không nhằm mục đích khiến ta bi quan, mà để nhắc nhở rằng việc bám víu vào vạn vật, vào những gì không bền vững, chỉ làm tăng thêm khổ đau. 3. Bài học từ sự vô thường. Hiểu được sự vô thường của tâm và vạn vật giúp ta trân trọng hiện tại. Vì mọi thứ đều thay đổi, nên mỗi khoảnh khắc hiện tại đều là duy nhất và quý giá. Khi ta ý thức được điều này, ta sẽ sống trọn vẹn hơn, không lãng phí thời gian vào những điều vô ích. Buông bỏ sự dính mắc. Không còn bám víu vào tài sản, danh vọng hay mối quan hệ, vì ta biết rằng chúng không thể tồn tại mãi mãi. Không cố kiểm soát mọi thứ, vì hiểu rằng sự thay đổi là điều tất yếu. Chuyển hóa khổ đau. Khi đau khổ đến, hãy quán chiếu rằng nó chỉ là tạm thời. Như một cơn bão lớn, nó sẽ tan biến khi thời gian trôi qua. Khi hạnh phúc đến, hãy trân trọng nhưng không bám víu, vì biết rằng nó cũng sẽ nhường chỗ cho những trạng thái khác,
Câu chuyện về chiếc cốc yêu thích. Có một thiền sư rất thích uống trà bằng một chiếc cốc đẹp. Một ngày nọ, có người hỏi, thầy không sợ chiếc cốc bị vỡ sao? Thiền sư mỉm cười và đáp, tôi đã thấy chiếc cốc này vỡ từ lâu rồi. Câu trả lời ấy không phải là một dự đoán bi quan, mà là một thái độ buông bỏ. Thầy biết rằng, dù yêu thích chiếc cốc, nó chỉ là một vật vô thường. Khi thầy thưởng thức trà trong chiếc cốc, thầy trân trọng nó, nhưng cũng sẵn sàng buông bỏ khi nó không còn nữa. Câu chuyện về người mẹ mất con. Một người mẹ đau khổ đến gặp Đức Phật sau khi mất đứa con duy nhất. Bà cầu xin Ngài giúp hồi sinh đứa bé. Đức Phật nói, hãy mang đến cho ta một hạt cải từ ngôi nhà nào chưa từng chịu tang tóc. Người mẹ đi khắp nơi, nhưng không tìm được một ngôi nhà như thế. Cuối cùng, bà nhận ra rằng khổ đau và mất mát là điều không ai tránh khỏi, và bà dần buông bỏ nỗi đau ấy. 5. Làm thế nào để đối diện với sự vô thường? Thực hành chánh niệm. Chánh niệm giúp chúng ta nhận diện sự thay đổi trong từng khoảnh khắc của cuộc sống. Ví dụ, khi thở, hãy ý thức rằng hơi thở đến rồi đi, như mọi thứ trong đời. Quán chiếu sự vô thường. Hãy dành thời gian quán chiếu về sự thay đổi trong thân, tâm và thế giới xung quanh. Điều này giúp bạn không còn sợ hãi hay bám víu vào những gì không bền vững. Sống một cách tự tại. Khi biết rằng mọi thứ đều thay đổi, ta sẽ sống với tâm thái buông xả, không ganh đua, không tranh chấp và không hối tiếc. 6. Kết nối với cuộc sống hiện tại. Các bạn thân mến, sự vô thường không phải là điều đáng sợ, mà là lời nhắc nhở để ta sống tỉnh thức hơn. Hãy trân trọng từng phút giây với người thân yêu. Sử dụng thời gian để làm những điều ý nghĩa thay vì bám víu vào những gì không lâu bền. Buông bỏ những nỗi buồn và lo lắng, vì tất cả rồi sẽ qua đi. Hãy để lại bình luận bên dưới. Bạn đã trải nghiệm sự vô thường như thế nào trong cuộc sống? Bạn sẽ làm gì để buông bỏ những điều không đáng để tâm? Nam Mô A Di Đà Phật. Thiền sư Quy Sơn dạy, người trí biết phản quan, quay về với tâm mình, chiếu sáng bóng tối vô minh. Ở phần này, chúng ta đi sâu vào sự thực hành chánh niệm và trí tuệ, hai yếu tố cốt lõi giúp chúng ta chuyển hóa khổ đau và đạt được sự an lạc trong cuộc sống. Như ngọn đèn soi sáng bóng đêm, chánh niệm và trí tuệ chính là kim chỉ nam để vượt qua những mê mờ, lo lắng và đau khổ mà cuộc đời mang đến. 1. Chánh niệm là gì? Chánh niệm là trạng thái nhận biết rõ ràng và trọn vẹn trong từng khoảnh khắc hiện tại mà không phán xét. Nhận diện tâm, chánh niệm giúp ta ý thức được những suy nghĩ, cảm xúc và phản ứng của chính mình. Khi cơn giận trỗi dậy, thay vì phản ứng ngay, ta nhận biết rằng tôi đang giận và dừng lại để quan sát. Nhận diện thân, khi bước đi, ăn uống, làm việc, chánh niệm nhắc ta trở về với từng hành động, sống trọn vẹn với những gì đang diễn ra. Chánh niệm là cách để chúng ta thoát khỏi vòng lặp của những suy nghĩ tiêu cực hoặc sự bận tâm về quá khứ và tương lai. 2. Trí tuệ là gì? Trí tuệ trong đạo Phật không chỉ là sự thông minh hay kiến thức, mà là sự thấu suốt bản chất thật của mọi hiện tượng, đặc biệt là khổ đau, hiểu rõ nguyên nhân sâu xa của khổ đau để vượt qua nó. Vô thường, thấy rõ rằng mọi thứ đều thay đổi, từ đó buông bỏ sự dính mắc. Vô ngã, nhận ra rằng cái tôi chỉ là một tập hợp của thân và tâm, không có gì cố định để bám víu. Trí tuệ là ánh sáng xua tan vô minh, là con đường dẫn đến tự do và giải thoát. 3. Chánh niệm và trí tuệ kết hợp để chuyển hóa khổ đau. Chánh niệm và trí tuệ không tách rời, mà hỗ trợ lẫn nhau. Chánh niệm là nền tảng của trí tuệ. Khi ta thực hành chánh niệm, ta bắt đầu thấy rõ bản chất của thân tâm và thế giới. Điều này mở ra cánh cửa dẫn đến trí tuệ. Trí tuệ củng cố chánh niệm khi hiểu được bản chất của khổ đau, vô thường và vô ngã. Ta sẽ thực hành chánh niệm một cách sâu sắc hơn, không chỉ để đối phó với cảm xúc nhất thời mà còn để đạt được sự an lạc lâu dài. 4. Ví dụ thực tế về chánh niệm và trí tuệ. Câu chuyện người thợ mộc. Có một người thợ mộc lành nghề, mỗi khi đóng đinh vào gỗ, ông luôn tập trung hoàn toàn vào công việc. Ông không suy nghĩ về quá khứ hay lo lắng cho tương lai, mà chỉ chú tâm vào từng nhát búa. Chính nhờ sự chánh niệm ấy,
ông làm việc hiệu quả và không bao giờ bị thương. Bài học, chánh niệm không chỉ giúp ta sống trọn vẹn, mà còn làm giảm thiểu những sai lầm và khổ đau không cần thiết. Câu chuyện về Đức Phật dưới gốc cây Bồ Đề. Khi Đức Phật ngồi thiền dưới gốc cây Bồ Đề, Ngài đối diện với tất cả những cám dỗ, lo âu và sợ hãi. Nhưng bằng chánh niệm và trí tuệ, Ngài không để tâm dao động, mà quan sát chúng một cách tỉnh thức. Kết quả, Ngài đạt được giác ngộ, vượt qua mọi khổ đau. Bài học, khổ đau là điều không thể tránh khỏi, nhưng chúng ta có thể chuyển hóa nó bằng cách quan sát và hiểu rõ nó thay vì để nó kiểm soát mình. 5. Cách thực hành chánh niệm và trí tuệ. Để áp dụng chánh niệm và trí tuệ vào cuộc sống, bạn có thể thực hiện các bước sau. A. Thực hành chánh niệm hàng ngày. Chánh niệm trong hơi thở. Dành vài phút mỗi ngày để ngồi yên, quan sát hơi thở ra vào mà không can thiệp. Đây là cách đơn giản nhưng hiệu quả để rèn luyện chánh niệm. Chánh niệm trong hành động. Khi làm việc, đi lại hoặc ăn uống, hãy chú tâm hoàn toàn vào việc mình đang làm. Ví dụ, khi ăn, hãy cảm nhận hương vị, kết cấu của thức ăn thay vì để tâm chạy theo những suy nghĩ khác. B. Phát triển trí tuệ qua quán chiếu. Quán chiếu về khổ đau. Hãy tự hỏi, nỗi khổ của mình đến từ đâu? Có phải do hoàn cảnh bên ngoài, hay do chính cách mình phản ứng với hoàn cảnh ấy? Khi nhận ra rằng nhiều khổ đau bắt nguồn từ sự dính mắc hoặc kỳ vọng, bạn sẽ bắt đầu buông bỏ và nhẹ nhàng hơn. Quán chiếu về vô thường. Hãy quan sát mọi thứ xung quanh, một bông hoa nở rồi tàn, một ngày trôi qua không bao giờ trở lại. Hiểu rằng mọi thứ đều thay đổi sẽ giúp bạn trân trọng hiện tại và không bám víu vào những gì đã qua. Quán chiếu về vô ngã. Hãy tự hỏi, cái tôi mà mình đang bảo vệ là gì? Khi bạn hiểu rằng bản thân chỉ là sự kết hợp của thân, tâm và hoàn cảnh, bạn sẽ bớt ích kỷ và ganh ghét. 6. Kết quả của việc sống chánh niệm và trí tuệ. Khi thực hành chánh niệm và trí tuệ, bạn sẽ sống bình an hơn, không bị cuốn vào những lo âu và sợ hãi. Hiểu rõ bản chất thật của cuộc đời, từ đó buông bỏ những điều không đáng giữ. Chuyển hóa khổ đau thành sự trưởng thành và hạnh phúc. 7. Kết nối với cuộc sống hiện tại. Các bạn thân mến, chánh niệm và trí tuệ không phải là điều xa vời, mà là những gì bạn có thể thực hành ngay bây giờ. Hãy bắt đầu bằng những bước nhỏ. Tỉnh thức khi hít thở. Trân trọng những khoảnh khắc hiện tại. Nhìn sâu vào tâm mình để hiểu rõ nguồn gốc của khổ đau và buông bỏ. Đây chính là con đường dẫn đến sự bình an thực sự trong cuộc sống đầy biến động này. Hãy chia sẻ trong phần bình luận. Bạn đã áp dụng chánh niệm như thế nào trong cuộc sống? Điều gì giúp bạn tìm thấy trí tuệ giữa những khó khăn? Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Phần 5. Quán chiếu về khổ cội rễ của sự giải thoát. Trong giáo pháp nhà Phật, hiểu về khổ không phải để than vãn hay sợ hãi, mà để nhìn rõ cội nguồn của nó và từ đó tìm ra con đường giải thoát. Thiền sư Quy Sơn nhấn mạnh rằng, khổ là thầy dạy lớn nhất. Nếu không quán chiếu khổ đau, làm sao có thể vượt qua luân hồi sinh tử? Câu nói này dẫn dắt chúng ta đến với sự thật cao quý đầu tiên trong tứ diệu đế, khổ đế. Chỉ khi ta hiểu rõ bản chất của khổ, ta mới có thể tìm ra cách đối trị nó. 1. Hiểu về khổ. Phật giáo định nghĩa khổ không chỉ là đau đớn về thể xác hay tinh thần, mà bao hàm mọi trải nghiệm gắn liền với sự vô thường, dính mắc và vô ngã. 3 loại khổ chính được đề cập trong kinh điển là: khổ là những nỗi đau rõ ràng như bệnh tật, mất mát, thất bại và chia ly. Đây là loại khổ dễ nhận biết nhất. Hoại khổ là nỗi đau do sự thay đổi của các trạng thái hạnh phúc. Những điều khiến ta vui sướng hôm nay có thể trở thành nguồn gốc của đau khổ ngày mai. Ví dụ, hạnh phúc trong tình yêu đôi khi chuyển thành đau khổ khi mối quan hệ tan vỡ. Hành khổ là nỗi khổ tinh tế hơn, đến từ sự tồn tại của thân và tâm trong vòng luân hồi sinh tử. Đây là nỗi khổ mà hầu hết mọi người không nhận ra cho đến khi quán chiếu sâu sắc. 2. Nguồn gốc của khổ tập đế. Đức Phật dạy rằng khổ đau không xuất hiện ngẫu nhiên, mà bắt nguồn từ các nguyên nhân rõ ràng. A. Tham ái. Sự khao khát, mong cầu và bám víu vào những điều ta thích.
Khi không đạt được điều mình mong muốn, ta đau khổ. Khi đạt được, ta lại lo sợ mất đi. B. Sân hận. Sự chống đối, thù ghét hoặc không chấp nhận những điều trái ý. Càng chống cự, ta càng tạo thêm đau khổ cho mình và người khác. C. Si mê. Sự thiếu hiểu biết về bản chất thật của vạn vật. Khi không thấy được sự vô thường, vô ngã, ta dễ dàng rơi vào vòng xoáy dính mắc và khổ đau. Quán chiếu về nguồn gốc của khổ không phải để đổ lỗi, mà để ta nhận ra rằng chính tâm mình là nguồn cội của khổ. Nhận thức này là bước đầu tiên để chuyển hóa nó. 3. Cách đối trị khổ đau. Chấp nhận khổ đau thay vì chống đối. Đầu tiên, hãy học cách chấp nhận rằng khổ đau là một phần tất yếu của cuộc sống. Như Đức Phật đã dạy, khổ đau giống như cơn mưa không thể tránh khỏi, nhưng nếu biết dùng dù, ta sẽ không bị ướt. Ví dụ, khi đối diện với mất mát, thay vì chối bỏ thực tại, ta có thể tự nhủ, đây là điều không thể tránh khỏi, và tôi sẽ học cách đối mặt với nó. B. Quán chiếu vô thường và vô ngã. Khi nhận ra rằng mọi thứ đều thay đổi, ta sẽ bớt dính mắc vào những thứ bên ngoài. Hãy tự hỏi, điều này có thực sự tồn tại mãi không? Có đáng để đau khổ vì nó không? Ví dụ, một người bị mất việc có thể quán chiếu rằng công việc này không phải là bản chất của tôi có thể tìm kiếm một hướng đi khác. C. Thực hành từ bi và buông bỏ. Khổ đau giảm đi khi ta thực hành lòng từ bi, không chỉ đối với người khác mà còn đối với chính mình. Hãy học cách buông bỏ những cảm xúc tiêu cực và sống với tâm thái bao dung. 4. Quán chiếu qua những câu chuyện thực tế. Câu chuyện về người mất kim cương. Có một thương nhân đánh mất viên kim cương quý giá trong chuyến hành trình. Ông tìm kiếm khắp nơi nhưng không thấy, và chìm đắm trong đau khổ. Sau một thời gian, ông nhận ra rằng sự tiếc nuối không làm thay đổi thực tại, mà chỉ khiến ông kiệt sức. Cuối cùng, ông quyết định buông bỏ, tập trung vào công việc mới và dần tìm lại niềm vui trong cuộc sống. Bài học: khổ đau không nằm ở việc mất mát, mà ở sự bám víu vào những gì đã mất. Câu chuyện về Đức Phật và mũi tên độc. Một lần, Đức Phật hỏi các đệ tử, nếu bị trúng một mũi tên độc, việc đầu tiên cần làm là gì? Các đệ tử trả lời, lấy mũi tên ra. Đức Phật dạy rằng, đúng vậy. Nhưng con người thường tự làm mình đau đớn thêm bằng cách hỏi, ai bắn mũi tên? Vì sao bắn tôi? Điều này chỉ khiến khổ đau kéo dài hơn. Bài học: thay vì đổ lỗi và tìm cách giải thích khổ đau, hãy tập trung vào việc chữa lành và buông bỏ. 5. Áp dụng vào cuộc sống hiện tại. Khi đối diện với nỗi buồn, hãy quan sát cảm xúc của mình thay vì cố gắng lẩn tránh nó. Hãy tự hỏi, cảm giác này đến từ đâu? Nó có thực sự tồn tại mãi không? B. Khi thất bại hoặc mất mát, nhìn sâu vào sự việc để hiểu rằng mọi thứ đều thay đổi. Một cánh cửa đóng lại sẽ mở ra những cánh cửa khác, nghĩa là ta không chấp nhất vào điều đã qua. C. Khi cảm thấy bất mãn với hiện tại, hãy quán chiếu rằng sự bất mãn này đến từ lòng tham hoặc sự kỳ vọng không thực tế. Hãy học cách chấp nhận và sống trọn vẹn với những gì mình đang có. 6. Bài học từ sự quán chiếu khổ. Nhìn sâu vào khổ đau không làm ta bi quan, mà giúp ta sống tỉnh thức hơn. Hiểu rằng khổ là thầy dạy lớn nhất, giúp ta trưởng thành và chuyển hóa. Biết buông bỏ những dính mắc, từ đó sống tự tại và bình an hơn. Thấy rõ rằng mọi khổ đau đều có nguyên nhân và có thể giải quyết nếu ta thay đổi cách nhìn. Kết nối với cuộc sống hiện tại. Các bạn thân mến, khổ đau là một phần không thể tránh khỏi trong cuộc đời, nhưng nó cũng là cơ hội để ta học hỏi và trưởng thành. Hãy quán chiếu sâu sắc về khổ để tìm ra nguồn gốc của nó. Thực hành chánh niệm để giảm bớt sự dính mắc và sân hận. Đối diện với khổ đau bằng lòng từ bi và trí tuệ, thay vì trốn tránh hoặc đổ lỗi. Hãy để lại bình luận. Bạn đã vượt qua khổ đau như thế nào? Điều gì trong cuộc sống giúp bạn tìm thấy bình an giữa những khó khăn? Nam Mô A Di Đà Phật. Trong lời dạy của Thiền sư Quy Sơn, Ngài nhấn mạnh: tâm là gốc của muôn pháp. Nếu tâm thiện, thế giới thiện. Nếu tâm bất thiện, thế giới là nguồn khổ đau.
Phần này đi sâu vào sự quan trọng của tâm thức trong việc quyết định cuộc sống của chúng ta. Tâm không chỉ là nơi tạo ra khổ đau, mà còn là nơi mở ra con đường dẫn đến hạnh phúc và giác ngộ. 1. Tâm là gốc của tất cả. Theo giáo lý Phật giáo, mọi hành động, lời nói và suy nghĩ của con người đều xuất phát từ tâm. Tâm là nhân tố quyết định cách chúng ta trải nghiệm cuộc đời. Tâm thiện, khi tâm hướng đến điều lành, cuộc sống của ta sẽ đầy an lạc và ý nghĩa. Tâm bất thiện, khi tâm bị chi phối bởi tham, sân, si, ta sẽ thấy đau khổ, bất mãn và mệt mỏi. Đức Phật từng dạy: tâm làm chủ, tâm dẫn đầu, mọi pháp do tâm tạo. Điều này cho thấy rằng nếu muốn thay đổi cuộc sống, ta cần bắt đầu từ việc chuyển hóa tâm thức. 2. Các trạng thái của tâm. Tâm thức không tĩnh tại mà luôn thay đổi, chịu ảnh hưởng từ các yếu tố bên trong và bên ngoài. Có thể phân loại tâm thành hai trạng thái chính. Tâm mê lầm, vô minh. Khi bị che lấp bởi vô minh, tâm rơi vào những trạng thái tiêu cực như tham lam, khao khát và dính mắc vào những điều bên ngoài. Sân hận, chống đối, tức giận và thù ghét. Si mê, không thấy rõ bản chất thật của cuộc đời, dẫn đến những quyết định sai lầm. Ví dụ, khi bị ai đó xúc phạm, tâm sân hận nổi lên khiến ta phản ứng một cách thiếu suy nghĩ, dẫn đến những hậu quả tiêu cực. B. Tâm tỉnh thức, giác ngộ. Khi được nuôi dưỡng bởi chánh niệm và trí tuệ, tâm trở nên sáng suốt và an lạc. Một tâm tỉnh thức có những đặc điểm như từ bi, biết yêu thương và thấu hiểu người khác. Trí tuệ, thấu suốt bản chất vô thường và vô ngã của vạn vật. Bình an, không bị cuốn vào những cảm xúc tiêu cực. Ví dụ, khi đối diện với khó khăn, một người tỉnh thức sẽ biết cách bình tĩnh quan sát, thay vì phản ứng vội vàng. 3. Cách chuyển hóa tâm thức. Quay về với chính mình. Trong cuộc sống bận rộn, chúng ta thường tìm kiếm hạnh phúc bên ngoài mà quên mất rằng nguồn gốc của hạnh phúc thực sự nằm ở bên trong. Thiền là một cách hiệu quả để quay về với tâm mình, nhận diện và chuyển hóa những cảm xúc tiêu cực. Thực hành. Dành ít nhất 10 phút mỗi ngày để ngồi yên, tập trung vào hơi thở. Quan sát tâm mình, hôm nay bạn đang vui hay buồn? Suy nghĩ của bạn đang tích cực hay tiêu cực? B. Rèn luyện chánh niệm. Chánh niệm là chìa khóa để kiểm soát tâm thức. Khi thực hành chánh niệm, ta không để tâm bị cuốn vào quá khứ hoặc tương lai, mà sống trọn vẹn với hiện tại. Ví dụ, khi rửa chén, hãy cảm nhận dòng nước chảy qua tay, âm thanh của bát đĩa. Đây là cách đơn giản nhưng hiệu quả để đưa tâm trở về hiện tại. C. Buông bỏ dính mắc. Tâm dính mắc vào những điều bên ngoài thường dẫn đến khổ đau. Hãy học cách buông bỏ những kỳ vọng không thực tế và chấp nhận sự thay đổi. Ví dụ, thay vì mong đợi người khác phải đối xử tốt với mình, hãy tập trung vào việc làm điều tốt cho họ. 4. Câu chuyện minh họa. Câu chuyện 1, hai nhà sư và cô gái trẻ. Có hai nhà sư đi qua một con sông. Một cô gái trẻ không biết bơi đã nhờ giúp đỡ. Một nhà sư cõng cô qua sông, sau đó cả hai tiếp tục hành trình. Nhưng nhà sư thứ hai cứ mãi trách móc. Chúng ta là tu sĩ, sao anh có thể cõng một cô gái? Nhà sư đầu tiên trả lời: tôi đã đặt cô ấy xuống bên bờ sông từ lâu. Còn anh, tại sao vẫn mang cô ấy trong tâm? Bài học: khổ đau không đến từ sự việc xảy ra, mà từ cách ta giữ chấp vào chúng trong tâm mình. Câu chuyện 2, ly nước đục. Một vị thiền sư đưa cho học trò một ly nước đục và bảo: còn hãy làm nước trong lại. Học trò khuấy liên tục, nhưng nước càng đục hơn. Cuối cùng, vị thiền sư bảo: hãy đặt ly nước xuống và đợi. Khi bùn lắng, nước sẽ tự trong. Bài học: khi tâm dao động, hãy để nó tĩnh lặng. Chỉ khi tâm an, ta mới có thể nhìn rõ mọi việc. 5. Tâm thức trong cuộc sống hiện tại. Thay đổi góc nhìn. Cuộc sống luôn đầy rẫy những khó khăn, nhưng khổ đau hay hạnh phúc phụ thuộc vào cách ta nhìn nhận. Hãy thử hỏi, điều này dạy tôi bài học gì? Thay vì tại sao tôi lại khổ thế này? B. Tự chịu trách nhiệm. Thay vì đổ lỗi cho hoàn cảnh,
hãy nhận ra rằng chính tâm mình quyết định cảm xúc và phản ứng của mình. C. Đầu tư vào tâm hồn. Dành thời gian mỗi ngày để nuôi dưỡng tâm bằng cách đọc sách, thiền định hoặc nghe những bài giảng về trí tuệ và từ bi. 6. Kết quả của việc chuyển hóa tâm thức. Khi tâm thức được chuyển hóa, bạn sẽ nhận ra rằng hạnh phúc không phụ thuộc vào hoàn cảnh, mà đến từ chính tâm mình. Đối mặt với khó khăn một cách bình an và sáng suốt. Sống một cuộc đời ý nghĩa, không bị chi phối bởi tham, sân, si. Luân hồi, trong giáo lý nhà Phật, là vòng xoay vô tận của sinh tử. Đây là một khái niệm trung tâm trong Phật giáo, giúp chúng ta hiểu rõ hơn về bản chất của sự sống và cái chết. Thiền sư Quy Sơn nhắc nhở. Nếu không nhìn thấu luân hồi, con người sẽ mãi bị cuốn vào dòng sinh tử, không biết đâu là bờ giác ngộ. Luân hồi là gì? Luân hồi có nghĩa là sự tái sinh liên tục qua các cõi giới. Theo Phật giáo, có 6 cõi luân hồi mà chúng sinh có thể sinh vào, tùy thuộc vào nghiệp lực của mình. Cõi trời, Deva, nơi chúng sinh hưởng phước báu lớn nhưng dễ quên đi sự vô thường. Cõi Atula, Asura, nơi chúng sinh có quyền năng nhưng luôn ganh đua và sân hận. Cõi người, Manusa, cõi duy nhất có cơ hội tu tập và giác ngộ. Cõi súc sinh, Tirayajoni, nơi chúng sinh chịu khổ đau vì thiếu trí tuệ. Cõi ngạ quỷ, Preta, nơi chúng sinh bị chi phối bởi lòng tham không đáy. Cõi địa ngục, Naraka, nơi đau khổ cùng cực do nghiệp ác. 6 cõi này không chỉ là những nơi ta tái sinh sau khi chết, mà còn tượng trưng cho những trạng thái tâm thức trong đời sống hiện tại. Ví dụ, khi lòng tham không kiểm soát, tâm ta như một ngạ quỷ. Khi sân hận bùng phát, ta đang sống trong địa ngục ngay tại đây. Đức Phật dạy rằng chính vô minh và tham ái là nguồn gốc của luân hồi. Vô minh, Avijja. Không hiểu rõ bản chất vô thường, vô ngã của vạn vật, ta bám víu vào cái tôi và mọi thứ bên ngoài. Từ đó, ta tạo ra nghiệp dẫn đến sự tái sinh. Tham ái, tân hà. Sự khao khát, dính mắc vào sắc đẹp, danh vọng, tiền tài và các thú vui giác quan khiến tâm ta không bao giờ được giải thoát. Ví dụ, một người luôn khao khát giàu có nhưng không bao giờ hài lòng với những gì mình có, cuối cùng trở thành nô lệ cho tham ái, tạo ra nghiệp tái sinh vào cõi ngạ quỷ. Trong biểu tượng Phật giáo, bánh xe luân hồi, Bhava-Kekra, là hình ảnh mô tả sự vận hành của luân hồi qua 12 nhân duyên. Các yếu tố này liên kết chặt chẽ, tạo nên vòng xoay bất tận. Vô minh, Avijja, không hiểu biết đúng đắn. Hành, Sankhara, những hành động tạo nghiệp. Thức, Vijnana, ý thức khởi lên từ nghiệp. Danh sắc, Nam Á Rupa, sự kết hợp giữa tinh thần và vật chất. Lục nhập, Salayatana, 6 giác quan phát triển. Xúc, Phasa, sự tiếp xúc giữa giác quan và thế giới. Thọ, Vedana, cảm nhận vui, buồn hay trung tính. Ái, tân hà, sự khao khát và dính mắc. Thụ, Upajana, sự bám víu. Hữu, Bhava, tạo nghiệp để tái sinh. Sinh, Jati, tái sinh vào cõi giới mới. Lão tử, Jara Marana, già, chết và tiếp tục vòng xoay mới. Bài học. Hiểu về 12 nhân duyên giúp ta nhận ra rằng nếu cắt đứt một mắt xích, vòng luân hồi sẽ chấm dứt. Đức Phật đã chỉ ra bát chánh đạo như là con đường duy nhất để thoát khỏi bánh xe luân hồi. Chánh kiến. Nhìn đời bằng trí tuệ, hiểu rõ tứ diệu đế và luật nhân quả. Chánh tư duy. Suy nghĩ tích cực, không sân hận và không tham ái. Chánh ngữ. Lời nói chân thật, hòa nhã, mang lại lợi ích. Chánh nghiệp. Hành động đạo đức, không sát sinh, trộm cắp hay tà dâm. Chánh mạng. Kiếm sống chân chính, không gây hại đến mình và người khác. Chánh tinh tấn. Nỗ lực đoạn trừ điều ác, tăng trưởng điều thiện. Chánh niệm. Giữ tâm tỉnh thức, quan sát thân, tâm và hoàn cảnh xung quanh. Chánh định. Thiền định để đạt được sự an lạc và trí tuệ. Câu chuyện, người tìm đường thoát khỏi vòng xoáy nước.
có một người rơi vào vòng xoáy nước và không biết cách thoát ra. Anh ta hoảng loạn, cố bơi ngược dòng nhưng càng chìm sâu hơn. Một thiền sư gần đó đã chỉ dẫn. Hãy dừng lại, để nước cuốn đi, và tìm lối ra ở nơi vòng xoáy kết thúc. Người ấy làm theo, cuối cùng được nước đưa đến bờ. Luân hồi giống như vòng xoáy nước. Nếu ta cứ bám víu vào tham, sân, si, sẽ mãi bị cuốn vào. Chỉ khi buông bỏ và sống theo chánh pháp, ta mới tìm được sự giải thoát. Nhìn vào nghiệp của mình. Hãy tự hỏi, hành động, lời nói và suy nghĩ của mình hôm nay đang tạo ra nghiệp thiện hay bất thiện. Sống với tâm tỉnh thức. Đừng để tham, sân, si chi phối. Thay vào đó, hãy tập trung vào việc làm lợi ích cho bản thân và người khác. Học cách buông bỏ. Hiểu rằng mọi thứ đều vô thường, từ đó giảm bớt dính mắc vào tài sản, danh vọng hay các mối quan hệ. Nhìn sâu vào luân hồi, ta nhận ra rằng khổ đau không phải là số phận, mà là kết quả của nghiệp lực. Nhưng nghiệp có thể chuyển hóa nếu ta thực hành chánh pháp. Câu hỏi để suy ngẫm. Bạn có nhận thấy dấu hiệu của luân hồi trong cuộc sống hàng ngày không? Những gì bạn đang làm hôm nay có giúp bạn thoát khỏi bánh xe sinh tử không? Cuối cùng, khi đã hiểu rõ về vô thường, khổ đau, vô ngã và luân hồi, con đường dẫn đến sự giải thoát chính là giác ngộ. Đây là mục tiêu cao nhất trong cuộc sống của mỗi hành giả Phật giáo. Thiền sư Quy Sơn, qua những lời dạy sâu sắc của mình, đã khẳng định rằng giác ngộ là sự thấu hiểu rõ ràng về bản chất của mọi hiện tượng, là sự vỡ ra khỏi vòng tròn sinh tử, là tự do khỏi mọi trói buộc. Giác ngộ không phải là một trạng thái chỉ tồn tại trong những khoảnh khắc nhất định, mà là một quá trình liên tục, bắt đầu từ việc nhận thức sâu sắc về chính mình và thế giới xung quanh. Trong phần này, chúng ta sẽ đi sâu vào khái niệm về giác ngộ, làm thế nào để đạt được giác ngộ và ứng dụng giác ngộ trong cuộc sống hiện tại. Giác ngộ là gì? Giác ngộ trong Phật giáo có nghĩa là sự hiểu biết hoàn hảo về bản chất thật của vạn vật. Đây là một trạng thái của tự do tuyệt đối, khi người hành giả không còn bị chi phối bởi những tham ái, sân hận hay si mê. Giác ngộ chính là sự thấu suốt về ba đặc điểm của cuộc đời. Vô thường, mọi thứ đều thay đổi, không có gì tồn tại vĩnh viễn. Khổ đau, mọi sự vật, dù có hạnh phúc tạm thời, đều mang trong mình nỗi khổ. Vô ngã, không có một cái tôi cố định, mọi thứ đều không có bản thể riêng biệt. Giác ngộ là khi ta không chỉ hiểu lý thuyết này, mà sống với chúng như là một sự thật hiển nhiên. Giúp chúng ta đối mặt với cuộc sống đầy khó khăn, thử thách mà không bị cuốn theo sự dính mắc hay đau khổ. Bát chánh đạo, như đã nói trong các phần trước, là con đường duy nhất dẫn đến sự giác ngộ. Đây là con đường giúp ta dần dần chuyển hóa tâm thức, cắt đứt các gốc rễ của khổ đau và mở rộng trí tuệ. Chánh kiến. Nhìn nhận thế giới đúng đắn, hiểu rõ về vô thường, khổ đau và vô ngã. Khi có chánh kiến, ta sẽ không còn bị mắc kẹt trong những suy nghĩ sai lầm về bản chất cuộc sống. Ví dụ, nếu bạn hiểu rõ rằng mọi vật đều vô thường, bạn sẽ không cảm thấy lo lắng hay bực bội khi mất mát hay thay đổi, vì bạn đã chấp nhận rằng đó là quy luật tự nhiên. Chánh tư duy. Suy nghĩ thuần khiết, không làm hại người khác, không nuôi dưỡng lòng tham hay sân hận. Tư duy đúng đắn giúp ta chuyển hóa tâm, từ đó hành động đúng đắn. Ví dụ, khi bạn gặp một người đã làm tổn thương mình, tư duy đúng sẽ giúp bạn tha thứ, thay vì giữ trong lòng sự thù hận. Chánh ngữ. Lời nói chân thành, mang lại lợi ích, không nói dối, không phỉ báng hay gây hại. Lời nói là một trong những công cụ mạnh mẽ nhất để thay đổi bản thân và thế giới xung quanh. Ví dụ, thay vì chỉ trích người khác, bạn có thể sử dụng lời nói của mình để khuyến khích, động viên và chia sẻ những điều tích cực. Chánh nghiệp. Hành động hợp đạo đức, tránh xa những việc gây hại cho mình và người khác, như sát sinh, trộm cắp hay tà dâm. Ví dụ, giúp đỡ người khác mà không kỳ vọng vào sự trả ơn, hành động từ tâm thiện lành. Chánh mạng. Kiếm sống chân chính, không làm nghề nghiệp gây hại đến mình và người khác. Ví dụ, chọn công việc không chỉ đem lại thu nhập mà còn mang lại giá trị cho xã hội, như là nghề giáo dục, y tế hay công việc xã hội. Chánh tinh tấn.
nỗ lực không ngừng để đoạn trừ điều ác, phát triển điều thiện. Ví dụ, khi bạn thấy sự tham lam hay sân hận nổi lên trong lòng, hãy ngay lập tức nỗ lực dập tắt nó bằng sự kiên nhẫn và tự kiểm soát. Chánh niệm. Giữ tâm luôn tỉnh thức, chú tâm vào từng hành động, lời nói và suy nghĩ của mình. Chánh niệm giúp ta sống trọn vẹn trong hiện tại và không bị lạc lối vào quá khứ hay lo âu về tương lai. Ví dụ, khi ăn, bạn không chỉ đơn giản là ăn mà chú ý vào từng miếng ăn, cảm nhận vị ngon và cảm giác của món ăn, từ đó giúp bạn trân trọng từng khoảnh khắc. Chánh định. Thiền định sâu sắc, giúp tâm được an ổn và mở rộng trí tuệ. Ví dụ, dành thời gian mỗi ngày để thiền, tập trung vào hơi thở hoặc một đối tượng thiền định để giúp tâm được tĩnh lặng, không bị sao lạc bởi những suy nghĩ ngoài lề. Giác ngộ không phải là một kết quả có thể đạt được chỉ trong một thời gian ngắn mà là một quá trình. Khi đạt được giác ngộ, bạn không còn bị ràng buộc bởi khổ đau, không còn bị cuốn vào vòng luân hồi sinh tử. Bạn đạt được sự giải thoát, Nirvana, trạng thái của tự do tuyệt đối, không còn khổ đau và phiền não. Giải thoát không có nghĩa là bỏ cuộc sống này. Nhiều người nhầm lẫn rằng giác ngộ có nghĩa là từ bỏ cuộc sống, nhưng thực ra, giác ngộ là khả năng sống trong thế giới này mà không bị thế giới chi phối. Giác ngộ giúp bạn sống an lạc, dù gặp phải bất cứ hoàn cảnh nào. Câu chuyện, người tìm kiếm hạt ngọc. Một vị thiền sư chỉ cho đệ tử của mình một hạt ngọc quý và bảo rằng chỉ khi nào tìm được hạt ngọc này, người ấy mới đạt được giác ngộ. Sau nhiều năm tìm kiếm, đệ tử trở về và hỏi thiền sư: "Thưa thầy, con không tìm thấy hạt ngọc ấy ở đâu cả." Thiền sư mỉm cười và nói: "Hạt ngọc mà con tìm không ở ngoài, mà chính là trong tâm con. Khi con nhận ra bản chất thật của tâm mình, con sẽ thấy hạt ngọc đó." Bài học: giác ngộ không phải là điều gì đó bên ngoài, mà là sự nhận thức sâu sắc về chính bản thân mình. Hạt ngọc của giác ngộ luôn có sẵn trong tâm mỗi người. Sống tỉnh thức từng khoảnh khắc. Thực hành chánh niệm và sống trọn vẹn trong từng khoảnh khắc của cuộc sống. Đừng để tâm trí bạn bị lôi kéo vào quá khứ hay tương lai. Buông bỏ và tha thứ. Giác ngộ giúp ta hiểu rằng không có gì là cố định, vì vậy, hãy buông bỏ mọi dính mắc và tha thứ cho chính mình và người khác. Chia sẻ và giúp đỡ. Khi giác ngộ, ta nhận ra rằng mọi người đều có cùng bản chất, do đó, giúp đỡ người khác là một phần tất yếu của cuộc sống giác ngộ. Giác ngộ là con đường dẫn đến sự giải thoát hoàn toàn khỏi khổ đau và sinh tử. Khi đạt được giác ngộ, ta sẽ sống trong sự bình an vô cùng, dù thế giới xung quanh có biến động ra sao. Giác ngộ không phải là một điều gì đó xa vời, mà là một trạng thái có thể đạt được ngay trong cuộc sống này, bằng cách áp dụng những giáo lý Phật dạy vào thực tế hàng ngày. Nam Mô A Di Đà Phật. Nếu bạn cảm thấy bài giảng này hữu ích, hãy chia sẻ suy nghĩ của bạn trong phần bình luận dưới video. Đừng quên nhấn like và đăng ký để không bỏ lỡ các bài giảng tiếp theo. Hãy để lại câu hỏi hoặc chia sẻ cảm nhận của bạn để chúng ta cùng nhau học hỏi và trưởng thành hơn trên con đường tu tập.